I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do. Flowers even matter. What's up anh em? Lại là mình đây. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với YouTube channel của mình. Trong cái vlog tuần này thì mình sẽ dẫn mọi người đi chợ cùng mình để mua thức ăn cho cả một tuần nhé. Nhưng mà trước khi chúng ta đi ấy thì bọn mình sẽ có một cái chit chat nho nhỏ. Ok, cùng bắt đầu thôi. Mình sẽ bắt đầu cái vlog với những lưu ý về thức ăn. Mình không biết cái này có phải gọi là misconception hay không, nhưng mà hồi trước lúc mà mình đi du học ấy, khoảng tầm 3 năm về trước, thì cái lúc mà mình đi và lúc mà mình dọn hành lý ấy thì bố mình có nói là con ơi mang nước mắm đi, hay là con ơi mang mắm tôm đi, rồi mang hạt tiêu đi, mang bột nêm đi, mang bột súp. Cái mà ở miền của mình thì gọi là súp, mình không biết ở nơi các bạn gọi là gì, nhưng cái mà để nêm canh ấy, chứ không phải là cái bột nêm no đâu, không phải bột nêm no nha mọi người, cái súp, ok, súp tôm đấy. Mình có nói với bố mình là không được đâu, tại vì là nếu mà cái đấy mà vỡ ở trong vali của mọi người là xác định cái Boeing nó thơm luôn đấy mọi người. Nên là kiểu mà nói chung là mình đã không mang theo. Và có một sự thật đó là khi mà mình sang đây thì mình kiểu bất ngờ, bởi vì là không thiếu một cái gì mọi người ạ. Kể cả tam thái tử hay là chinsu thì đều có hết nha mọi người, nên mọi người không cần phải lo lắng về cái vấn đề đấy. Mắm tôm cũng có luôn. Nên là nhá, đó là một cái như kiểu là một cái misconception của mọi người, hoặc là chỉ đơn giản là nó xuất phát từ cái sự quá là lo lắng của mọi người đi, vì mọi người có thể là nhớ nhà hoặc là mọi người muốn mang theo. Nhưng mà nói chung là tốt nhất là khi mà đi du học ấy thì mọi người muốn mang theo cũng được, nhưng mà mọi người chỉ nên mang đồ khô thôi, đừng có mang những cái kiểu như là những cái thứ mà nặng mùi hoặc là nó dễ vỡ ấy. Thì thứ nhất là không cần thiết, bởi vì ở bên này mọi người cũng có thể mua được ấy, nó sẽ nặng hành lý, mọi người nên dành cân để mang theo những cái thứ thiết yếu hơn. Ngoài ra thì nếu như mọi người muốn mang thì mọi người có thể mang đồ khô này để ăn trong một cái thời gian đầu khi mà mọi người chưa quen đi chợ, hoặc là mọi người nhớ nhà, mọi người muốn ăn ấy thì luôn có sẵn. Hoặc là ví dụ như những thứ mà mọi người rất là thích ăn mà bên này không có chẳng hạn, thì mọi người có thể mang theo, hoặc là không mua được, ví dụ như kiểu đặc sản hay là cái gì đấy, như kiểu ở chỗ mình là cu đơ chẳng hạn. Mà mình đi á, thì mình vẫn mang theo một ít hạt tiêu, bởi vì là cái hạt tiêu đấy là bố mình tự rang xong rồi xay ra, xong rồi cho vào trong một cái giấy than ấy, để kiểu như lúc mà đi qua cái máy quét ở sân bay thì người ta sẽ không phát hiện ra đấy là thức ăn. Mọi người đừng nói với ai biết nhá. What the hell? Nhưng mà thực sự lời mà nói ấy, thì nó ở bên này không thiếu cái gì mọi người, nhưng mà nó sẽ không được ngon như ở Việt Nam mọi người ăn đâu, nhưng mà nó cũng tạm chấp nhận được. Đó là lý do tại sao mà mình ăn rất là chắc chiêu cái hạt tiêu đấy mà bố mình làm, bởi vì nó rất là thơm, nó rất là ngon. Còn ở bên này kiểu có một lần mình nhớ là mình đi mua hạt tiêu ấy, nó xanh mịn như cát ấy, và ăn vào nó đúng như cát luôn mọi người. Nên là khi mà mọi người mua ấy thì mọi người cũng nên lưu ý là mọi người nên xem xét kỹ một tí. Mình sẽ để những cái này ở trong một cái vlog khác khi mà bọn mình đi chợ châu Á đi. Còn hôm nay mình sẽ đi chợ Tây, mình sẽ dẫn mọi người đi chợ Tây, chợ ở Canada có gì thì hôm nay mọi người sẽ biết. Cho nên là mình sẽ dành những cái điều đấy cho một cái vlog khác. Còn đấy là những điều mà mình muốn lưu ý mọi người, đó là mọi người không nên mang quá nhiều đồ ăn theo khi mà mọi người đi du học. Và điều tiếp theo mà mình muốn nói tới trong cái vlog này đó là những cái tips. Mình không biết nó có phải gọi là tips hay không, hay là những cái hack, hoặc chỉ đơn giản là những cái thói quen mà mình thường chuẩn bị khi mà mình đi chợ, hoặc là những cái điều mà mọi người nên biết khi mà mọi người đi chợ ở Canada nhé. Điều đầu tiên mà mình muốn nhắc tới ở đây đó là thẻ tích điểm, hay những cái chương trình ưu đãi, hay là những cái chương trình khuyến khích mua hàng ấy. Mọi người nên để ý những cái chợ mà mọi người hay đi nó có những cái chương trình như thế hay không, thì mọi người nên apply nhá. Như cái chợ mà mình hay đi ấy là chợ Northfield, thì nó thuộc tập đoàn Loblaws. Thì Loblaws nó own rất là nhiều những cái đại lý bán lẻ, ví dụ như là Shoppers Drug Mart hay là Northfield chẳng hạn, hoặc là chợ Loblaws cũng có luôn. Nó đều thuộc sở hữu của một cái công ty mẹ. Thì cái công ty mẹ này nó có một cái thẻ tích điểm tên là PC Optimum. Thì cái thẻ này mọi người có thể đi chợ thì mọi người có thể tích điểm vào trong cái thẻ này, và khi mà mọi người đủ điểm ở những cái mức điểm mà được redeem ấy, thì mọi người có thể redeem tương ứng với các cái giá trị khác nhau. Ví dụ như 10.000 điểm thì mọi người có thể đổi được 10 đô off cho bất kỳ một cái đồ gì mà mọi người mua ở những cái công ty con này của Loblaws, như là Shoppers Drug Mart. Shoppers Drug Mart thì mọi người có thể mua được rất là nhiều thứ, kể cả những cái mỹ phẩm đắt tiền, ví dụ như kiểu là Estée Lauder hay là YSL whatever. Hoặc là mọi người chỉ đơn giản là mọi người giảm tiền đi chợ cho những cái lần tiếp theo thôi, thì nó rất là safe luôn đó mọi người. Đợt trước thì mình nhớ là mình có 50.000 điểm, nó có một cái chương trình khuyến mãi, thì 50.000 điểm đấy mọi người bình thường là mọi người chỉ đổi được 50 đô thôi, nhưng mà hôm đấy thì nó khuyến mãi, nó có thể đổi đến 65 đô, thì mình đã mua một chai nước hoa. Nên là mình nghĩ là nếu như mà mọi người qua đây thì mọi người chắc chắn là nên có một cái thẻ PC Optimum, tại vì nó sẽ rất là có lợi.
Ví dụ những cái thẻ mà nó không có phải là redeem điểm ấy, nó có thể trừ discount trực tiếp lên trên cái bill mà mọi người mua hàng luôn. Ví dụ như ở cái grocery store mà hồi trước mình làm, nó sẽ có discount 5% cho nhân viên, còn cho khách hàng thì nó sẽ có 2% discount. Nó có rất là nhiều cái loại chương trình ấy, thì nói chung là mọi người nên để ý một chút để mọi người tiết kiệm thêm tiền khi mà mọi người đi chợ. Điều thứ hai mà mình muốn nói tới đó là cái cách mà mọi người mua hàng, payment method. Hiện tại đang dịch Covid ấy, nên là hầu như các cái cửa hàng thì người ta đều khuyến khích mọi người contactless payment method, có nghĩa là mọi người sử dụng thẻ, giảm tránh cái sự tiếp xúc giữa người với người ấy. Ví dụ như mọi người trả tiền mặt, mọi người đưa tiền cho người ta thì người ta phải thối lại tiền cho mọi người chẳng hạn, thì như thế nó sẽ có rất là nhiều interaction, đúng không? Cho nên là nó sẽ có thể làm gia tăng cái cơ hội lây lan Covid. Cho nên là đấy là lý do mà tại sao người ta khuyến khích mọi người là sử dụng debit hoặc credit, hoặc là mọi người có thể sử dụng smartphone hoặc là cái smartwatch của mọi người để mọi người tap trực tiếp lên trên cái POS, thì như thế nó sẽ giảm thiểu được cái sự lây lan của Covid đó mọi người. Ngoài ra thì mọi người cũng nên lưu ý đó là một số cái chợ châu Á ấy, thì người ta không sử dụng credit card. Chợ Tây thì thoải mái nha mọi người. Tại vì là mình thì mình thích dùng credit card, thứ nhất là bởi vì cái số tiền ở trong tài khoản của mình không phải là hay có dư ấy. Mọi người nên có thói quen sử dụng credit card đi, bởi vì nó rất là tốt cho sau này ấy, kiểu mọi người có thể build up credit score để mọi người mua nhà này. Khi mà cái credit score của mọi người good á, thì mọi người có thể apply để expand cái credit limit của mọi người. Như bình thường khi mà mọi người mở một cái credit card thì limit của nó là 1.000 đô, còn khi mà mình có một cái credit score đủ tốt á thì mình có thể apply, và bây giờ hiện tại thì credit limit của mình là 3.000, cho nên là nó rất là tốt. Sau này khi mà mọi người muốn mua xe hay là mua nhà thì mọi người có thể dễ dàng mua hơn, mọi người sẽ có một cái hạn mức để mà mọi người có thể chi trả được cho cái số tiền đấy. Ngoài ra thì nó cũng rất là tốt cho những bạn nào mà muốn xin PR sau này, bởi vì người ta sẽ check credit score của mọi người. Một điều nữa đó là mình sử dụng Xin Visa Card. Mọi người có thể sử dụng bất kỳ một cái bank nào, nhưng mà mình thì mình sử dụng Scotiabank khi mình qua đây rồi, thì mình cảm thấy nó rất là ok ấy, kiểu cái security của nó rất là tốt. Và thứ hai nữa là thì cho học sinh ấy, bọn mình thích giải trí là phần nhiều, đúng không? Cái thẻ Visa của Scotiabank thì nó liên kết với Xin, một cái chương trình tích điểm của Cineplex, thì cái thẻ đấy nó sẽ có thể giúp cho mọi người redeem điểm và mọi người có thể đi xem phim miễn phí. Thường thì bây giờ sau khi mà mình sử dụng Cine thì mình có rất là nhiều điểm, và kiểu hầu như 15-20 nghìn điểm mình chỉ toàn redeem để mình đi xem phim thôi, và hầu như toàn miễn phí hết mọi người. Tuần nào mình cũng đi kiểu xả stress, nhưng bây giờ dịch rồi đâu có đi được đâu. Thay vào đấy người ta lại có một chương trình khác mọi người ạ. Đó là mọi người có thể đổi cái điểm đấy ra gift card. Nó có thể đổi từ điểm sang gift card của rất là nhiều cái hãng khác nhau, ví dụ như Sephora này, Indigo này, Home Depot. Foot Locker thì mọi người có thể mua giày, mua nước hoa, mua mỹ phẩm, whatever. Nói chung là nó rất là, mình cảm thấy là nó rất tuyệt vời. Mình nghĩ là mọi người nên biết về những điều này để cái cuộc sống của mọi người khi mà sang đây mọi người có thể tận dụng hết được những cái lợi ích của những cái việc nó tưởng chừng nó rất là còn con, nhưng nó mang đến cho mọi người rất là nhiều lợi ích ấy. Điều thứ ba mà mình muốn nhắc tới ở đây đó là mọi người nên lên một cái list trước khi mà mọi người đi chợ, những thứ mà mọi người cần phải mua nhá. Điều này thì sẽ giúp mọi người tiết kiệm được chi tiêu nè, và tiết kiệm được thời gian khi mà mọi người đi chợ. Mọi người sẽ không phải là đi lung tung rồi loanh quanh rồi không biết ăn gì, xong rồi mọi người sẽ pick rất là nhiều đồ và cuối cùng là mọi người sẽ tiêu rất là nhiều tiền, cháy túi, out of budget. Mình cảm thấy cái việc mà nghĩ xem là hôm nay ăn gì hay tuần này ăn gì nó còn khó hơn kiếm tiền đó mọi người. Mình không biết vì sao nữa, cho nên là các anh con trai nên chủ động trong việc là quyết định xem ăn gì và bảo là em ơi đi ăn cái này đi ăn cái kia đi, chứ đừng hỏi là em ơi hôm nay ăn gì nữa, tại vì nó rất là đau đầu. Ngoài ra thì cái này còn tốt cho những cái bạn nào mà não cá vàng giống như mình, bởi vì mình rất là hay quên. Thường thì trước khi ra khỏi nhà mình phải check coi thử là hết cái gì, hết hạt nêm, hết tiêu, hết nước mắm, hết bột giặt chẳng hạn như thế, để mình thêm vào list, thì lúc mà mình đi mua mình sẽ không bị quên, và lúc mình động tới thì mình không có để dùng ấy. Và đây là cái list đồ đi chợ của mình trong tuần này. Mọi người hãy theo chân mình và mua hết cái đống đồ này nhé. Điều thứ tư mà mình muốn nhắc tới ở đây đó là mọi người nên sử dụng lại những cái túi giấy, những cái túi bóng, những cái túi vải mà mọi người đi shopping về á, thì mọi người có thể tận dụng lại để chứ đừng quăng đi để mà đi chợ. Mình sẽ save lại những cái plastic bag mà mình đi chợ từ lần trước mà nó còn sạch ấy, để ví dụ như plastic thì mình sẽ dùng cho thịt cá này, bởi vì nó có thể dì nước ấy. Còn những cái túi vải hay là túi giấy thì mình có thể sử dụng cho như là bánh mì này, trứng này, rồi là rau chẳng hạn này kia đó. Mọi người có thể sử dụng lại và nó được rất là nhiều lần và nó cũng rất là
bền nữa, và mọi người sẽ không phải là sử dụng plastic bag all the time, đúng không? Một ngày mọi người thử tưởng tượng đi, nó thải ra môi trường rất là nhiều plastic và như thế nó không tốt một chút nào hết, đúng không? Nên là mọi người nên tập có một cái thói quen như thế. Và ở bên này thì môi trường được rất là chú trọng, nhưng mà mình phải công nhận một điều là môi trường ở bên này rất là trong lành, rất là sạch, rất là tuyệt vời. Nói chung là mọi người có thể cảm nhận được ngay lập tức khi mà mọi người mới tới đây luôn. Và một cái điều rõ rệt nhất đó là cái bệnh xoang của mình đã biến mất. Mặc dù ở bên này rất là lạnh, rất là lạnh, nó có thể xuống tới âm 20 độ này, âm 30 độ, nhưng mà bệnh xoang của mình đã biến mất và nó rất là nặng thì ở Việt Nam luôn. Ở Việt Nam thì nóng và ấm, nên là kiểu khi mà mùa hè mình không thể nào mà mình nằm điều hòa được và mình phải chịu cái nắng 40 độ như thế. Nhưng mà sang bên này thì nó hoàn toàn biến mất. Nên là thực sự để mà nói thì cái không khí và cái môi trường ở bên này rất là sạch, nên là mọi người cố gắng học tập ở người ta cái ý thức bảo vệ môi trường đấy. Ngoài ra thì để tăng cường cái điều này, những cái grocery store người ta bắt đầu charge tiền plastic bag của mọi người. Có nghĩa là mọi người phải mua cái plastic bag khi mà mọi người muốn dùng, khi mà mọi người đi chợ. Ví dụ như người ta sẽ hỏi là do you want a plastic bag? Nếu như bạn bảo có bao nhiêu cái thì người ta sẽ charge 5 cent hoặc là bao nhiêu cent đấy thì mình không biết. Ở những cái store khác thì như thế nào, nhưng cái store trước đây của mình thì người ta charge 5 cent một cái. Tại sao mọi người không xếp trả tiền cho nó thì ok thôi, nhưng mà mọi người không muốn lãng phí tiền vào những cái thứ rất là ngớ ngẩn, đúng không? Vừa không bảo vệ môi trường và nó rất là stupid. Hồi trước lúc mà mình làm ở trong store của mình và khi mà người ta bắt đầu có cái policy này, không phải là mọi người cảm thấy weird mà là mọi người không có willing lắm trong cái việc là mọi người phải trả tiền cho cái plastic bag ấy. Mọi người sẽ kiểu phàn nàn này kia, nhưng mà mình nghĩ đây là một điều cần thiết và nên làm, nên là mình luôn ủng hộ. Mình sẽ không trả tiền nếu như mà trong trường hợp người ta không biết, hoặc người ta đến lần đầu đến, người ta không biết đến cái policy này thì mình vẫn có thể châm trước mà mình không charge bag của người ta và mình vẫn cho người ta. Tại vì dẫu sao trong nước người ta đi chợ mà người ta không có túi để mang về thì làm sao người ta có thể carry được, đúng không? Hoặc ví dụ nhiều người già thì mình vẫn có thể give away, bởi vì là kiểu người ta phải chia nhỏ cái túi ra và người ta cần nhiều túi ấy để có thể dễ dàng load cái đồ lên trên cái trunk của người ta. Nhưng mà còn sau này khi mà cái luật này nó trở nên phổ biến ấy thì mình sẽ charge hết, nên là mình không có care. Và điều cuối cùng mà mình muốn nói tới trong cái chit chat ngày hôm nay đó là mọi người hãy mang một cái đồng loonies khi mà mọi người đi chợ. Mình nghĩ là bây giờ chắc là ở chợ nào cũng thế rồi á mọi người. Mình có đi chợ Ocean là một cái chợ châu Á và mùa Northfield là một cái chợ Tây. Mình không bao giờ có cash ở trong cái túi tiền hay cái ví tiền. Mình đi chợ mình còn không mang ví cơ, bởi vì là đâu cần thiết đâu mọi người. Mình dùng phone của mình để mình pay hoặc là mình dùng thẻ để mình pay thôi, chứ mình không bao giờ mà phải cash luôn. Nói chung là mình không có thói quen xài cash, tại vì mình hay quên lắm. Mình làm mất rồi mình quên ở đâu đó rồi mất tiền rồi whatever, nên là mình không bao giờ có cash ở trong người. Nhưng mà mình luôn luôn phải có đồng loonies ở trong người khi mà mình đi chợ. Thì cái đồng loonies là đồng gì? Đồng loonies là $1 theo tiền Canada nha mọi người. Thì đây là chính là đồng $1, thì người ta gọi đồng $1 này là loonie. 2 đồng $1 thì là 2 loonies, thì người ta sẽ gọi là toonies. Đây chính là đồng toonies này mọi người. Thì nó giống như kiểu một cái slang của người Canadian đó mọi người. Mình không biết ở nơi khác có gọi như thế không. Đồng 25 cent thì nó gọi là a quarter thì mọi người cũng biết rồi. Mình nghĩ là nhiều bạn biết đồng 25 cent thì nó gọi là a quarter. Đồng 5 cent thì người ta gọi là nickel. Một cái này thì nó ít sử dụng hơn. Thứ nhất là nó ít sử dụng, và thứ hai cái từ slang cho nó cũng ít sử dụng hơn. Theo mình cảm thấy là như thế, nhưng có nhiều người vẫn gọi nha. Và đồng 10 cent thì người ta gọi là a dime nha mọi người. Mình thấy người ta ít sử dụng cái slang dime cho cái đồng 10 cent ấy, người ta thường gọi là 10 cent. Những người già ấy, người ta hay gọi là a dime. Tại sao mà mình bảo mọi người phải có đồng loonie trong người khi mà mọi người đi chợ, bất kể là mọi người pay bằng card hay mọi người pay bằng bất cứ cái method nào, thì mình sẽ bật mí khi mà mình đi chợ. Cho nên là hãy theo dõi hết nhé. Hello mọi người, bọn mình vừa mới tới chợ ấy. Và mọi người còn nhớ cái đồng loonies mà mình bảo mọi người mang theo khi mà mọi người đi chợ không? Để mình sẽ sử dụng cái này để deposit cái, để mọi người có thể lấy cái card này để mọi người đi chợ ấy. Thì mọi người sẽ ấn cái đồng loonies này vào đây, và sau đó nó sẽ nhả cái khóa này ra, và sau đấy thì mọi người có thể lấy được card để đi chợ. Nó không phải là lấy luôn ấy, mọi người chỉ deposit cái này thôi. Và khi mọi người come back thì mọi người trả lại cái card này thì mọi người có thể lấy lại cái đồng loonies này. Ok, let's go. Ở đây rồi thì mình sẽ đi vào quầy rau ở ngay phía bên tay phải của mình luôn. Thì ở đây mình sẽ pick dâu và blueberries. Bây giờ dâu thì nó đang vào mùa ấy, nhưng mà nó rất là ngon luôn, nhưng mà nó hơi mắc một chút xíu. Dâu mùa này thì rất là ngon luôn đó mọi người. Kiểu mọi người có thể nhìn thấy kiểu nó rất là mập và nó rất là đỏ luôn ấy, và nó cũng rất là ngọt nữa. Trước đây thì giá thì hơi mắc, nhưng mà bây giờ kiểu nó đang on sale ấy, nó đang xếp $1, nên là mình quyết định là mình sẽ mua một thùng. Mình rất là thích ăn blueberry luôn á, mình sẽ cho cái này vào cái smoothie của mình. Nhưng mà nó hơi mắc á mọi người, kiểu nó hơi
thì đang dịch với mọi người, mọi người cố gắng ăn nhiều hoa quả để bổ sung vitamin C nha. Mình thì mình rất là ăn quýt và ngày nào thì mình cũng mang để đi làm ấy. Nó kiểu mọi người sẽ bổ sung thêm vitamin C vào, kiểu nó cũng gọn và nó cũng tiện nữa, nó cũng sạch ấy. Mình chỉ cần rửa qua vỏ là mình có thể ăn được rồi. Khá là rẻ đó mọi người, chỉ có 1.97 đồng một pound. Bây giờ thì mình sẽ đi mua ớt chuông. Ớt chuông thì nó có nhiều màu, mình sẽ mua đủ 3 màu. Còn bạn nào thích ăn màu gì thì có thể mua màu đấy. Mình thì không cảm thấy vị của chúng có gì khác biệt. Mình thì rất là thích ăn ớt chuông tại vì cái mùi của nó rất là nồng, nhưng mà nó không bị cay, nó không bị ảnh hưởng đến dạ dày của mình ấy. Mình sẽ cố gắng nấu những cái món nào mà mình có thể rau củ quả, thì như thế mình có thể ăn được nhiều rau hơn. Spinach mà mình thường mua là cái loại này. Ở Việt Nam thì mình chưa bao giờ ăn cái này ấy. Mình nghe người ta bảo cái này tên là rau chân vịt, nhưng mà ở bên này thì mình mới sang đây thì mình mới bắt đầu ăn cái spinach này. Thì cái này rất là tốt luôn đó mọi người, nó rất tốt cho hệ tiêu hóa luôn. Tại vì ở bên này rau nó cũng khá là khan hiếm và nó cũng không đa dạng như ở Việt Nam ấy, nên mọi người kiểu cố gắng ăn nhiều rau. Và cái này thì ăn sống nó cũng rất là ngon, kiểu mình thường xay với smoothie á. Và mình thường mua nó ở trong cái hộp như này tại vì mình cũng lười nhặt rồi nó bị bẩn đấy mọi người, kiểu về mình chỉ cần rửa lại sau đó mình có thể xay smoothie luôn. Cái này rất là ngon. Bây giờ thì mình sẽ mua bánh mì. Hiện tại thì kiểu như là mình đang giảm cân đấy, cho nên là mình chú trọng kiểu cắt tinh bột đi, nhưng mà mình vẫn ăn bánh mì tại vì mình không thể không có tinh bột được, kiểu mình không thể làm việc được luôn á. Mình thường hay ăn cái loại này của Ý, kiểu nó là như kiểu là nó là sisem đó mọi người, hạt gừng hay hạt nè gì đấy. Waiting for you, baby, I'm outside. Been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me. Hồi trước thì mình không ăn được cá hồi á mọi người, kiểu cảm giác nó cứ bị lợm lợm ấy, nhất là kiểu sashimi ấy. Nhưng mà bây giờ kiểu mình rất là thích ăn cá hồi, kiểu như là mọi người áp chảo với bơ và tỏi, hoặc là mọi người cũng có thể làm áp chảo cốt leo, nó cũng rất là ngon. Là mình thường mua cái loại kiểu nó bọc kín như này, nó rất là sạch luôn đấy, và nó cũng khá là mắc, 23 đô cho một cái pack như này là 1 cân cho một cái pack như này. Mình rất là thích ăn thịt bò luôn á mọi người, và kiểu mình không phải là fan của thịt lợn đấy, mình kiểu rất là ít khi ăn thịt lợn luôn vì nó bị hôi ấy mọi người. Còn gà ở bên này thì kiểu người ta trồng là gà công nghiệp và nó rất là bở luôn, nó không phải là thơm, không phải là dai như kiểu là gà ở Việt Nam, kiểu nó rất là lòng bỏng ấy, mình kiểu không thể nào ăn nổi khi ăn thịt bò và cá. Mình sẽ thích một cục bơ để mà mình làm waffle hay là mình kiểu áp chảo salmon đó mọi người. Thì mình hay ăn cái loại là unsalted, mình hay mua của President Choice. Mình sẽ mua trứng luôn bởi vì là mình hết trứng rồi, và thường thì mình sẽ ăn brown eggs, kiểu cảm giác nó thơm hơn ấy, cái lòng đỏ của nó rất là ngon. Mình thì hay mua whipping cream cái tháng này. Cái mình mua là cái màu đỏ original flavor. Cái này thì nó light, nó kiểu ít ngọt hơn đó mọi người, nhưng mà cảm giác kiểu nó bị lỏng hơn đấy, và mình không thích cái texture của nó, cho nên là mình sẽ cái này ăn chung với waffle rất là ngon luôn đó mọi người. Mình thường hay ăn waffle của cái hãng này, nó có tên là Eagle, và mình hay ăn cái vị original. Cái mình mua là 16 piece family size, tại vì là kiểu nó đủ cho cả một tuần mình ăn ấy, mình không cần phải mua 2 hộp 8 miếng. Tại vì như mọi người nhìn thấy á, thì 2 hộp 8 miếng nó đã là 5 đồng, 3 đồng 57 rồi. Còn nếu mà mình mua cái 16 piece á, thì nó chỉ có 4 đồng 97 thôi, thì kiểu nó kiểu rất là tiết kiệm luôn đấy. Cho nên là Hello mọi người, bây giờ thì mình đã hoàn thành xong cái việc đi chợ rồi. Giờ mình sẽ đi tính tiền nhá. Đây thì mình sẽ chỉ có dưới 16 items thôi, nên là mình quyết định là mình sẽ check out ở quầy self check out. Ok, let's go.
Mọi người, mình vừa mới về tới nhà và mình đã cất hết đồ vào trong tủ lạnh rồi. Cá rồi là rau, trứng này kia mình đã cho hết vào trong tủ lạnh rồi vì mình sợ nó bị ươn ấy. Thịt thì mình sẽ để ở bên ngoài bởi vì mình sẽ chuẩn bị bữa tối ngay bây giờ và mình sẽ dẫn mọi người vào bếp cùng mình nhá. Let's go! Đã rửa sạch cái thịt rồi và bây giờ mình sẽ cắt miếng nó ra thành như này và mình sẽ ướp gia vị để nó ngấm và cho nó nghỉ trong vòng 20 phút. Thịt bò thì mình sẽ ướp cùng với tỏi và gừng băm nhỏ, một ít hạt tiêu và dầu hào. Ớt chuông thì mọi người rửa sạch, bỏ cuống và mọi người nhớ lấy hết ruột ra nha, kể cả cái hột của nó bởi vì cái hột nó rất là hại cho dạ dày của bọn mình. Trong lúc chờ thịt bò ngấm gia vị ấy, thì mình sẽ đi chuẩn bị đồ để làm smoothie. Đây là cái công thức smoothie dành cho những bạn nào lười nấu ăn và lười ăn rau giống như mình. Smoothie của mình thì có blueberry, spinach, một ít dâu và chuối chín. Sữa thì mình sử dụng sữa hạt và ở đây thì mình dùng sữa đậu nành bởi vì mình thích uống sữa đậu nành ấy. Còn các bạn có thể sử dụng sữa hạnh nhân hoặc sữa ọc chó đều ok. Mọi người đừng hỏi là tại sao steak của mình nó chín như thế, là bởi vì mình là người chưa hề ăn chín uống sôi nha mọi người. Mình không ăn được đồ tái. Mặc dù mình biết là nếu mà thịt bò ăn tái thì nó rất là ngon, nó rất là mềm, nhưng mà mình không thể ăn được. Mình vừa mới ăn tối xong mọi người ạ, và mình đang rất là no. Oh my god. Và mình rất là enjoy cái bữa tối ấy. Cảm ơn mọi người đã xem đến hết cái video này. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích cái video này. Và nếu như mọi người cảm thấy video này hay và thú vị thì đừng quên cho mình một like, share và một subscribe cho YouTube channel của mình nhé. Nếu như mọi người muốn mình làm tiếp những cái chủ đề gì thì mọi người có thể comment ở phía dưới để mình biết. Và mình hy vọng là mình có thể có thời gian và mang đến cho mọi người những cái video thú vị và hay hơn nữa. Hẹn gặp lại mọi người ở những cái video tiếp theo. Bye bye.